Cô có 3 quả trứng và một ít hành. Hôm nay cô sẽ làm món hành chiên trứng với giá 110.000. Nhiều bạn cứ nói á, cái trứng chiên mà 110.000 á, thì nó quá mắc. Nó mắc thiệt. Nó mắc là nó mắc với những khu vực khác thôi. Chứ còn khu vực của cô á, thì nó cũng mắc luôn. Tại vì cái quán của cô á, nằm kế bên quận Nhất, ngay trung tâm cái đường đi bộ nè. Cái đường này là chỉ có đi bộ được thôi chứ xe vô không có lọt. Cho nên là tiền mặt bằng đồ, về tiền đứng, tiền góp, tiền hụi chết nữa. So với những cái quán khác á, là cái quán của cô má ế dữ trời.